Khi mà một cái máy giặt Toshiba nha mọi người mà nó báo lỗi là E2 nè, là mọi người là biết là cái này nó bị hư khó nắp nha mọi người. Clip hôm nay mình hướng dẫn chia sẻ một cái máy giặt Toshiba loại 9 kg. Khi nó màn bàn phím hiển thị nó báo lỗi cho E2 là mọi người xác định rằng là nó bị hư cái công tắc nắp nha. Chào tất cả mọi người các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Đỗ Vlog, kênh hướng dẫn chia sẻ nghề điện cơ điện lạnh. Hôm nay mình cũng đến nhà khách xem một cái giặt Toshiba loại 9 kg. Máy giặt này là khách báo là giặt được, nhưng mà tới chu kỳ xả xong vắt là nó sẽ báo lỗi. Thì trong clip hôm nay mình cũng hướng dẫn chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn xem biết cách sửa. Bây giờ trước khi mà tháo máy thì mình cũng test sơ cho tất cả mọi người xem. Bây giờ mình bấm mở và khởi động coi mâm đảo không. Thì hiện tại mọi người nhìn là cái đèn báo của mực nước phao nước nè nhảy và mâm đảo nha mọi người. Bấm lại cho mọi người xem nè để kiểm tra kỹ càng. Rồi mâm đảo chứng tỏ là cái đường là đường tín hiệu của phao tốt nha mọi người. Rồi nước lấy vào. Rồi để mình kiểm tra có anh giặt hay không. Đây mọi người xem là máy vẫn lấy nước vào giặt nha. Vẫn giặt bình thường. Bây giờ mình bấm tắt nè, bấm ra chế độ vắt nha mọi người. Vắt ra nè, bây giờ bấm chuyển độ vắt coi thử như thế nào. Rồi khởi động. Rồi nước vẫn xả nha mọi người. Dòng máy tô này thì nếu mà biết cách xài nó xài rất là bền. Mọi người có nên giặt đồ là khoảng để 2-3 thùng, đừng bao giờ mà để chất lúc thùng. Giặt xong rút điện ra là nó bảo vệ cái bao mạch rất tốt. Rồi máy là đang báo lỗi E2 nha mọi người, không bắt nè. Đó, mọi người nhìn trên màn hình này, chỉ giặt được không bắt. Rồi bây giờ mình rút điện để mà mình tháo máy nha mọi người. Ở sau này nó có hai con vít, mọi người tháo là hai vít này ra. Trước tiên là tháo dây nước khó nước lại, tháo mở dây nước ra, kiểm tra phần sâu trước, xong rồi kiểm tra phần cảm biến trước. Đây mọi người xem, cái đây là cái phần cảm biến nắp nha, cảm biến nắp nè, nhưng mà báo E2 có nghĩa là do mấy anh tí anh vô anh cạp bay phần này luôn. Cái phần cảm biến nắp nè, cái đây là cái trên này cái nắp này nó có cái miếng 500 từ, mọi người có thấy cái 500 từ nè. Khi mà đậy nắp lại á là nó sẽ cảm biến vào cái rò le nắp nè thì nó vắt, nhưng mà hiện tại giờ nó bị đứt rồi. Bây giờ thì cái cách chia sẻ của mình á, thì mọi người cũng không cần nên thay, mà mọi người còn đấu rét luôn. Đấu rét là cái này không ảnh hưởng tới gì tới cái máy nha mọi người. Cái nó làm để chẳng qua là khi mà nắp cái máy giặt đang vắt á, dở là nó đứng. Nhưng bây giờ là mình phải đấu khó luôn, khó lắm mọi người. Ở sau đây cũng đứt luôn rồi, đứt nha mọi người. Thì nên cho nên máy giặt nó báo lỗi chữ E2. Thì trường hợp này mình cũng chia sẻ cái clip của mình quá đơn giản đi, thì anh em nhìn chỉ cần biết á thì làm y như mình, chứ còn không cần gọi thợ đâu. Đó, mình bây giờ mình sẽ tháo cái này. Rồi mọi người, cái này là chỉ cần đấu y như mình này nha. Rồi đấu sắn băng keo lại hoặc là đúc gen, cho anh em đừng có ngại sợ cái này, trường hợp đấu là rét y như mình nè, mình sớt thôi. Cơm cái sườn bạc thương nhiều mỡ
mua một 100.000. Rồi xong một cái. Còn cái sau là mình cũng làm y nhưng mà không thiết để mà mọi người thay đâu nha. Rồi lấy thùng gạt hơi vuốt cái đầu ra. Đôi lúc ra mà gặp mấy trường hợp mà báo lỗi E2 thì anh em đều ngại sợ nghĩ là nó hư nặng, chứ thực chất ra là hư, nó báo là cái phần công tắc nắp nè và phần cảm biến từ. Làm bây giờ mình rồi vuốt sạch sẽ đón kèo luôn. Thì anh em nào không gặp những trường hợp những cái máy á mà mình đã chia sẻ trên kênh Danh Sách Phát của mình, từ máy mono, inverter, tất cả các loại đời máy, Awa, Sanyo, Toshiba, tủ lạnh từ đời mono cho đến đời inverter. Thì nhà trường hợp anh em nào mà gặp những trường hợp máy đó thì nếu mà có bị trục trặc hư gì đó, mở vào kênh Danh Sách Phát của mình đó, tìm hiểu để xem tất cả những loại máy. Mình cũng chia sẻ rất nhiều. Rồi giờ bóng băng keo lại. Rồi sau khi mình đấu xong, giờ mình đáp test lại cho mọi người xem. Đối với dòng máy như thế này nha mọi người cứ dùng ống mở như mình nha, chét cho nó có độ hôi cho nó khỏi vô. Đây là cái chiêu bài mà mình cũng hướng dẫn chia sẻ nhiều anh em xem rồi nè, rất hay. Nó là hôi là nó không vào là nó cắn cái này được. Rồi mình cũng bôi nha mọi người, bôi là dùng ống mở như thế này bôi vào để cho nó đỡ hôi, nó không có vào nó cắn mấy cái đường dây này. Gặp những cái trường hợp mà cái máy mà báo lỗi E2 lúc mọi người cái ngại là tưởng nó hư nặng nhưng thực chất không phải đâu. Rồi tiếp tục mình bôi trên này nữa. Cái này là nó chịu mấy anh tí anh vào anh thấy độ ẩm là anh chạy chui định cắn hết cái đường dây. Một lúc những cái máy inverter mấy dòng đời mới mà nó cắn nó chập vậy là nổ hư cái bo, hư khiển cho mọi người, hư xử lý. Thử mọi người cẩn trọng. Trong trường hợp này là mình cứ dùng mấy cái này mình bôi nè. Rồi bây giờ mình bấm lên coi thử cái đồng hồ số nhảy cho nha mọi người. Đây mọi người nhìn thấy hồi nãy đây là nó báo chữ 06, nó không nhảy số 42, mà giờ là mọi người thấy không? Đấu lại là nó sẽ nhảy 42 giống như nguyên ban đầu nha mọi người, không còn bị trục trặc nè. Rồi bây giờ mình tắt mình bấm qua chương trình vắt coi còn báo E2 nữa không. Đôi lúc mà gặp những cái trường máy mà Toshiba mà đời A800 đó thì mình có clip mình đã chia sẻ cách test xóa mã lỗi hết tất cả. Còn gặp những dòng máy Toshiba này thì báo lỗi E2 thì mọi người đó làm y như mình tháo kiểm tra. Thứ nhất là cái cảm biến từ, và hai là ngay chỗ công tắc nắp sau là hư trong hai trường hợp nha mọi người. Bây giờ mọi người xem là cái máy bắt đầu là đang vắt nè, vắt tốt nha mọi người, không còn báo E2 nữa. Thì clip mình chia sẻ hướng dẫn là rất đơn giản, dễ hiểu mà mọi người cảm thấy tự sửa được, không cần gọi thợ. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người xem cảm thấy hay thì bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một bình luận để mình có cái động lực làm những clip mới. Kênh chia sẻ hướng dẫn như vậy nghề điện cơ điện lạnh cho tất cả mọi người các bạn xem. Cảm ơn tất cả mọi người các bạn.